Xin chào, lại là Hà đây. Hôm nay, chúng ta cùng xem phim có tựa đề Mối quan hệ hấp dẫn nhé. Phim nói về quá trình trị liệu củ khoai của một bác sĩ với bệnh nhân của mình. Cô gái thân dẻo như con mèo đen bay lượn quanh cột thật thu hút. Nhưng Mark không có phúc hưởng báu vật này. 38 từ khi sinh ra. Từ khi còn bé, anh đã mắc chứng bệnh bại liệt toàn thân. Suốt quãng đời còn lại Mark phải sống trong một thiết bị thông gió đặc biệt dùng trong y học. Hàng ngày, với sự giúp đỡ của người giúp việc anh chỉ có thể ra ngoài khoảng 4 tiếng đồng hồ. Mark sống dựa vào máy móc và y tá giúp đỡ vì không thể tự mình di chuyển, ăn uống, vệ sinh. Thân hình bại liệt trên bảo giới không nghe khiến Mark chán nản. Thế nhưng, cơ thể teo tóp của Mark vẫn đòi hỏi một nhu cầu gì đó mơ hồ mà anh không biết rõ. Rõ ràng là từ nhỏ đến lớn, Mark chỉ biết thuốc men, máy móc chứ chẳng biết tí mùi đời nào. Nhìn cô y tá xinh như mộng này, Mark thích rồi. Bản năng của một người đàn ông trỗi dậy. Anh muốn chạm vào làn da trắng của cô ấy dù chỉ là trong tưởng tượng. Cả đời toàn nằm tưởng tượng chứ chả làm ăn gì sứt nên Mark trở thành nhà thơ. Vơ trí tưởng tượng phong phú của mình, anh đã làm được những bài thơ phi thường. Thậm chí, còn ứng tuyển được vào vị trí biên tập viên của một tờ báo nổi tiếng địa phương. Có tiền rồi, anh tuyển một cô y tá xinh xẻo nhỏ nhắn. Một cô gái tóc vàng chuẩn mỹ, ấm áp, tốt bụng lại hay cười khiến trái tim Mark dao động. Anh có thể cảm nhận được hơi ấm mình đã đánh mất từ lâu. Để tiết kiệm thời gian, cô y tá này vừa chăm Mark, cho anh ăn uống, vệ sinh, đi dạo vừa hẹn hò với bạn trai. Nhìn bạn gái mình động tay động chân với một người đàn ông khác ngay trước mặt, anh bạn trai không vui vẻ chút nào. Đến cả đi tè mà cô ấy cũng bắt bạn trai phải nhịn, chờ cho Mark đi trước rồi anh ấy mới được đi. Điều này làm anh bạn Mark ói, không thèm yêu cô nữa. Thấy hai người bọn họ chia tay vì mình, Mark chủ động muốn thế thân làm bạn trai của cô gái. Đâu có dễ đâu cô gái lập tức xin nghỉ việc khi nghe thấy ý tưởng xàm xí của anh bệnh nhân không lo nổi thân mình. Giờ cô còn có tiền lương, đồng ý quen anh rồi thì phải làm ô xin chăm sóc anh miễn phí cả đời sao? Buồn đời, nam chính mò đến tâm sự đêm khuya với mục sư. Buồn quá, Linh Mục ơi, chẳng lẽ em không được đốt cái lò hư hỏng nào cho đến khi em chết? Tao còn chưa được huống chi là mày. Mục sư mếu máo trả lời. Ông khuyên Mark nên nhờ sự giúp đỡ của một bác sĩ tâm lý. Về nhà, Mark không thể tự mình chăm sóc bản thân, lần này anh chỉ thuê được nữ y tá này. Nhìn cô gái, anh bị tụt mút, không có kem xúc gì để mà làm thơ, đến chạm tay vào cô gái anh cũng không muốn. Đã ra nông nổi này mà còn kén cá chọn canh vậy anh trai. Sau đó, anh đi gặp những người khuyết tật khác để tìm hiểu xem họ có thể xúc than cùng nhau như bao nhiêu người bình thường khác không. Người phụ nữ này cũng bị khuyết tật nhưng cô ấy lại có đời sống vô cùng phong phú. Nghe cô ấy kể về trải nghiệm của mình, Mark đỏ mặt tía tai. Ngoài mặt bẽn lẽn là vậy nhưng về nhà, anh lại tò mò muốn biết. Anh trằn trọc cả đêm không thể ngủ được vì bị ám ảnh bởi những lời người phụ nữ kia nói. Cô ấy làm được thì mình cũng làm được. Liệt người thì được, Mark quyết thề không để liệt củ khoai. Phải tự mình trải nghiệm một lần trong quần để có cảm xúc viết những bảo thơ tình hay nhất. Anh liên hệ với một tổ chức dành riêng cho người tàn tật, thành công kết nối được với nhân viên trung tâm. Anh kể về tình trạng và khát khao của mình cho họ nghe. Một chuyên viên tâm lý trị liệu củ khoai, Cherin, được cử đến nhà của Mark. Cuối cùng, giấc mơ của Mark cũng thành hiện thực. Chuyên viên này có ngoại hình đúng chuẩn anh cần. Khi mỡ sắp đến miệng mèo thì anh lại quay ra hối con bà hận, dằn vặt lương tâm vì nghĩ việc làm này là sai trái. Sai thì cũng kệ đi, từ đây cho đến lúc chết dù gì anh cũng chả bao giờ đứng dậy được nữa. Trẻ không chơi, giờ già mất nết cũng chả sao. Nghĩ vậy, anh ấy quyết định đồng ý thực hiện chữa trị. Bác sĩ trị liệu cho rằng phải thử mới biết được tình hình thực tế của bệnh nhân. Bà cởi bỏ bớt áo rồi leo lên băng ca để khám chữa bệnh theo yêu cầu. Sau khi thử nghiệm, bác sĩ kết luận Mark vừa bị tàn mà cũng vừa bị phế. Không có thứ gì trên cơ thể anh còn có thể hoạt động được nữa. Nghe bác sĩ phán, Mark thét lên đau khổ, tuyệt vọng. Từ từ, tôi sẽ có cách. Vậy mới cần đến chuyên gia như tôi. Theo kinh nghiệm của nữ bác sĩ này, đây quả thật là một ca khó. Người Mark sau 38 năm nằm yên bất động trên giường, giờ nó cứng đơ như khúc gỗ, mọi bộ phận đều bị tê liệt hoàn toàn. Lần đầu tiên, cô ấy gặp phải một ca bệnh khó xơi như vậy. Dù vậy, bác sĩ vẫn quyết định nhận điều trị cho anh chàng này. Buổi chữa trị đầu tiên, bác sĩ dùng tay để thử xem Mark còn cảm giác hay không. Khi móng tay lướt trên da, Mark có một cảm giác kỳ lạ dâng lên khắp người. Đây là điều mà anh chưa từng trải qua suốt 38 năm nay. Sau buổi trị liệu, anh đến gặp mục sư và xưng tội với ngài vì mình đã quá sung sướng. Mục sư nghe xong tự hỏi, mày sướng thì kệ mày, liên quan gì đến tao mà cứ đến kể làm tao mắc thèm. Phía vị bác sĩ kia, cô xinh đẹp và giỏi nghề nhưng lại có một gia đình không hạnh phúc. Chồng cô không tôn trọng công việc của vợ. Cô muốn kể với chồng về tình hình công việc hôm nay, nhưng anh ta không quan tâm. Lần điều trị thứ hai chỉ kéo dài được mỗi 2 phút. Vì anh chàng quá xấu hổ và tự ti với khả năng của mình, anh lại đi gặp mục sư để tâm sự. Ông khuyên anh nên tiếp tục liệu trình, đừng bỏ dở. Trong lần điều trị thứ 3, anh kiên trì hợp tác cùng bác sĩ lành nghề. May mắn thay với kinh nghiệm lâu năm của bác sĩ, Mark đã lần đầu tiên đánh thức được thằng em thân thiết lâu năm của mình.
Lần đầu tiên trong đời, Mark biết cuộc sống có nhiều việc vui hơn chỉ là nằm, ăn và đi vệ sinh. Trong lần điều trị này, nữ bác sĩ biết bệnh nhân của mình thì ra là một nhà văn và thực tế anh là người có trái tim mong manh dễ vỡ. Để chuẩn bị cho lần điều trị tiếp theo, Mark nghĩ hình như anh đã phải lòng nữ bác sĩ. Anh ăn vận chỉnh chu, xịt cả nước hoa một cách trang trọng. Từ một anh chàng luôn tự ti, chán nản hoài nghi về cuộc sống, bây giờ Mark lạc quan, yêu đời hơn sau nhiều năm mắc kẹt trên giường bệnh. Sau khi xong việc, Mark bắt đầu chém gió. Anh cởi mở lòng mình với bác sĩ. Từ đây những bóng đen quá khứ của anh dần hé lộ. Những tự ti và dằn vặt được phơi bày. Từ lúc bị bại liệt, anh luôn dằn vặt bởi sự vô dụng của bản thân làm liên lụy đến người thân. Anh cũng biết ơn vì mẹ đã không tống anh vào trại trẻ mồ côi. Mark lần đầu tiên gỡ bỏ gánh nặng tâm lý ra khỏi người. Anh đã tưởng tượng rằng mình khỏe mạnh và vui chơi cùng em gái trên biển, điều mà anh luôn mơ ước trong suốt cuộc đời tàn tật của mình. Khoảnh khắc đó, Mark dường như thực sự cảm nhận được không khí ẩm và trong lành trên biển, cảm thấy cát nóng bên dưới chân mình. Sau lần điều trị này, Mark rõ ràng đã thay đổi rất nhiều. Anh mạnh dạn mời cô ấy uống cà phê và cởi mở hơn khi ở cạnh nữ bác sĩ. Là người có kinh nghiệm, nữ bác sĩ hiểu Mark đang trong thời kỳ chuyển giao cảm xúc. Cô đang cân nhắc có nên tiếp tục điều trị không. Mark lúc này yêu rồi, anh táo tợn viết thư tình gửi cho bác sĩ trị liệu. Bức thư được gửi đến nhà của Cheryl. Chồng của cô vô tình tóm được, hai vợ chồng cãi nhau to. Lần đầu tiên, công việc của nữ bác sĩ lại đe dọa hạnh phúc của gia đình cô ấy. Từ lâu, cuộc sống vợ chồng bác sĩ tưởng chừng êm đềm, nhưng thực tế, nó đã hoàn toàn hỗn loạn. Vô số vấn đề nhỏ chồng chất thành vấn đề lớn. Chờ đến khuya khi chồng đã ngủ, Cheryl nhặt bài thơ tình từ thùng rác. Những lời nói bên trong đã chạm đến trái tim cô. Cùng lúc này, cô y tá cũ quay lại. Cô thú nhận rằng xa anh rồi, cô phát hiện ra cô đã yêu anh. Mark cự tuyệt cô gái vì bây giờ trái tim anh đã dành cho nữ bác sĩ xinh đẹp. Trong lần điều trị tiếp theo, nữ bác sĩ nói rằng đây là lần trị liệu cuối cùng. Bây giờ, Mark không còn tự ti nữa nhưng anh cũng hiểu rằng Cheryl còn có gia đình. Anh đã học được cách để đối mặt với trái tim mình. Anh quyết định chi trả thật hậu hĩnh để trả ơn cho nữ bác sĩ đã cứu giúp cuộc đời nhàm chán của mình. Nhận được phí điều trị, nữ bác sĩ đã không kìm được nước mắt, từ đó hai người không gặp lại nhau nữa. Một hôm, nhà của Mark bị cúp điện, máy móc hỗ trợ anh ngưng hoạt động. Nếu anh không thể nhờ ai giúp đỡ, trong 3 tiếng đồng hồ tới anh sẽ chết vì suy tim. Anh ấy cố gắng dùng miệng để điều chỉnh cây bút cảm ứng để gọi cho bạn bè nhưng nó lại vô tình rơi xuống đất. Anh đang cảm thấy cái chết đang đến gần. May mắn thay, lúc này đã có người nhận được cuộc gọi và đến cứu anh kịp thời. Trong bệnh viện, sự lạc quan và tự tin của anh đã thu hút được một cô y tá. Hai người kết hôn ngay sau đó. 5 năm sau, cuối cùng Mark cũng qua đời vì bạo bệnh. Bộ phim được sản xuất dựa trên những sự kiện có thật. Bên trong câu chuyện của một bác sĩ và một bệnh nhân này là nói lên hành trình cứu rỗi và vực dậy tinh thần cho một người tàn tật, giúp cho họ có thể sống vui, sống khỏe, không bao giờ đầu hàng trước nỗi đau của bệnh tật. Bộ phim đã gây ra một sự chấn động lớn, giúp cho xã hội quan tâm hơn đến nhu cầu tinh thần của những con người yếu thế trong xã hội. Cảm ơn các bạn đã xem phim. Chúc cả nhà nghỉ lễ vui vẻ. Hãy đăng ký và like để ủng hộ cho kênh của Hà phát triển nhé. Chào tạm biệt các bạn.